bình 890. Mùa đông trên thung lũng xa như một tiếng kinh cầu, làm sao để ta quên đi một cơn bão lớn. Em hỡi nếu mộng đẹp có thế thôi, xin hãy giữ lại phút giây sau cùng. Tình yêu rồi đây sẽ như cơn mộng dở dang. Đời anh tựa như khúc ca dù một sớm mai hồng, làm sao để cho bờ mi đừng hoen nước mắt. Anh nhớ đến một hạnh phúc lứa đôi, xin hãy giữ trọn cánh chim phương trời. Người ơi đừng nên dối gian cho lòng nát tan. Đêm mây giờ đây xa vắng dấu chân địa đàng. Vườn hoa tìm đâu cho thấy giấc mơ nồng cháy. Cuộc sống mới rồi người có thấy vui, xin hãy giữ lại một chiếc lá rơi. Thời gian rồi đây sẽ như con thuyền lươn trôi. Chúng ta đang nghe show của con Mixer Analog Co Sauling MW1608. Dòng này thì nó có rất là nhiều đồ chơi nha nè, có bộ effect rất là đầy đủ, gồm 24 effect. Bây giờ chúng ta sẽ chuyển qua Echo đi. Có bộ cổ đây này. Vocal. Như một tiếng kinh cầu, làm sao để ta quên đi một cơn bão lớn. Em hỡi nếu mộng đẹp có thế thôi, xin hãy giữ lại phút giây sau cùng. Tình yêu rồi đây sẽ như cơn mộng dở dang. Đời anh tựa như khúc ca giữa một sớm mai hồng, làm sao để ta quên đi đừng hết nước mắt. Anh nhớ đến một hạnh phúc lứa đôi, xin hãy giữ trọn cánh chim phương trời. Người ơi đừng nên dối gian cho lòng nát tan. Đừng mây giờ đây xa vắng dấu chân địa đàng. Vườn hoa tìm đâu cho thấy giấc mơ nồng cháy. Cuộc sống mới rồi người có thấy vui, xin hãy giữ lại một chiếc lá rơi. Thời gian rồi đây sẽ như con thuyền lươn trôi. Đừng mây giờ đây xa vắng dấu chân địa đàng. Vườn hoa tìm đâu cho thấy giấc mơ nồng cháy. Cuộc sống mới rồi người có thấy vui, xin hãy giữ lại một chiếc lá rơi. Thời gian rồi đây sẽ như con thuyền lươn trôi. Thời gian rồi đây sẽ như con thuyền lươn trôi. Chúng ta vừa nghe xong 6 tiếng và effect của con Mixer, rất là hay trong tầm giá nha anh em. Hiện tại thì con này được em sale với giá là 20 triệu nha, phi lợi nhuận. Hiện tại thì bên
Dòng này thì như bên Nhật Việt cũng đang phân phối với giá tầm 35 triệu hàng mới, thì con này cũng line new với giá rất là hời rồi. Bộ phép của nó rất là phong phú, nó cũng có côm ghét noi đầy đủ cho anh em sử dụng, bút rúp và bút tổng tất cả các kênh, effect nè, bộ AUX rất là đa dạng. Em ở đâu nói nên Anh em có nhu cầu thì liên hệ theo số điện thoại của em nha. Xin cảm ơn, xin chào và hẹn gặp lại.